Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Dầu cháo quẩy thì mình biết nhiều rồi ha. Nhưng mà dầu cháo quẩy giòn nè, hay là bánh quẩy giòn, bánh quấn thừng thì ít ai chia sẻ công thức. Làm sao để cho bánh thiệt là giòn, giòn tan và giòn rất là lâu thì Diễm nhận được công thức này của anh Phi Hùng. Diễm cảm ơn rất là nhiều. Mình có thể làm cho gia đình thưởng thức hoặc là dùng để kinh doanh thì Diễm thấy rất là tốt. Cách làm như thế nào? Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh này với Diễm nha. Công thức này mình cần 500g bột mì. Diễm thấy mình nên dùng bột mì đa dụng thì cái bánh nó sẽ xốp, nó giòn hơn. Bột mì thì Diễm dùng hiệu này và hàm lượng protein của nó là 12,1%. Diễm thấy mình làm nên chọn protein từ 9 cho tới 10% là cái bánh nó sẽ ngon nhất. Tiếp theo mình có 6g muối, mình nên dùng muối nhuyễn cho dễ tan nha. Đường thì mình cần 30g và mình cũng dùng đường cát nhuyễn. Để tạo độ nở cho bánh thì Diễm có 1g bột nổi, nếu mà mình dùng muỗng thì nó 1/4 muỗng cà phê. Hiệu Diễm dùng là hiệu này. Tiếp theo mình sẽ có 1g muối nở là baking soda ha. Nếu mà mình đong bằng muỗng thì nó cũng là 1/4 muỗng cà phê. Diễm dùng hiệu này. Và để tạo độ giòn cho bánh thì mình cần có thêm bột khai. Mình cũng cần 1g là 1/4 muỗng cà phê. Bột khai thì ở Na Uy mình vô trong siêu thị, ngay chỗ bán nguyên liệu làm bánh là có ha. Bột khai là chất tạo độ nở mà những công thức bánh ngày xưa đó được dùng rất là phổ biến luôn. Lượng bột khai không có nhiều, vì vậy mình không cần phải dùng chanh hay giấm để mình khử mùi bột khai đâu. Mình cho trực tiếp vào trong bột luôn. Rồi mình dùng phối lòng đó, mình khuấy cho những cái nguyên liệu khô này nó đều với nhau. Tại vì thời gian nhồi bột này không có lâu. Diễm có thêm ở đây là một cái trứng gà, Diễm cân luôn vỏ là 66g. Tiếp theo là 200ml nước ở nhiệt độ phòng nha, không nóng cũng không lạnh. 6g dầu ăn là 1/2 muỗng canh. Rồi mình mang bột mình đi nhồi liền luôn. Bật máy lên thì Diễm để tốc độ thấp nha. Máy có 6 số thì Diễm sẽ để số 1. Và lúc đầu khi mà mình nhồi mình thấy bột nó rất là khô luôn. Chắc cũng khoảng từ 3 cho tới 4 phút thì mình mới thấy bột nó mới kết dính lại. Mình cứ nhồi mình khoan hãy cho nước nha. Tại vì nếu mà cái bột nhão quá thì cái bánh khi mà mình tạo hình nó khó, nó dính và nó không có được cái độ giòn. Mình nhồi ở cái tốc độ thấp này trong khoảng thời gian là 10 phút ha. Đừng có nhồi lâu. Quan trọng bột nó kết dính và nó dẻo. Khi nhồi nếu mà mình thấy bột nó bị đẩy lên trên thì mình nên túm bột lại để cho nó được đều hơn. Nếu mà mình nhồi tay thì Diễm thấy thời gian nó cũng khoảng chừng 10 phút à. Để Diễm sẽ quay kỹ cái khối bột đạt cho mình xem. Đây là bột mà Diễm đã nhồi được 10 phút nè. Không phải thiệt là mịn nhưng mà nó nguyên một khối và nó dẻo ha, cầm không hề bị dính tay. Đó, như vậy là đạt. Mình sẽ túm bột lại rồi mình lấy một cái màng bọc thực phẩm đó, mình gói bột. Tránh cho bột không bị khô, đồng thời mình để cho bột nghỉ 15 phút thì bột nó sẽ không có co giãn. Khi mà mình cán bột ra, mình tạo hình nó sẽ dễ dàng hơn. Đó, Diễm để ở đây ha, và mình để cho bột nghỉ 15 phút. Sau 15 phút thì cái khối bột này mình chia nó ra làm 2 phần bằng nhau. Mình ấn cho nó dẹp xuống tí xíu ha, để mình chia cho nó đều. Công thức bánh này thì thật ra rất là đơn giản và cũng không mất nhiều thời gian để mình làm bột. Chỉ có tạo hình thì nó hơi lâu một chút, nhưng mà nếu mình quen tay thì Diễm thấy mình làm cũng rất là nhanh. Đó, mình chia ra làm 2 phần bằng nhau như vậy. Cái miếng bột này chưa có cán thì mình lấy màng bọc thực phẩm đó, mình bọc lại, tránh cho bột nó bị khô nha. Còn miếng bột này bây giờ mình sẽ dùng tay để mình kéo nó ra cho nó dài. Mình cũng có thể dùng cây cán bột, nhưng mà Diễm thấy mình nên dùng tay mình kéo ra trước. Nó vừa kéo mình đập xuống như vậy. Tại vì bột khi mà mình do hay là mình giống như mình bóp nó thì nó sẽ co giãn. Mình cứ nhẹ nhàng mình kéo ra, mình đập nó xuống tí xíu. Khi mà mình thấy nó có một cái độ dài vừa ý rồi thì mình mới lấy cái cây cán bột đó mình cán ra cho nó mỏng hơn. 1/2 miếng bột này thì Diễm cán cho nó cái độ dài bằng với lại cái miếng lót silicone luôn là khoảng 50 cm. Mình sẽ cán bột làm sao để khi mà mình chia bột
mỗi miếng bột nó có kích thước bằng khoảng cái ngón tay út của mình á, thì như vậy cái bánh vừa ăn và rất là ngon. Mình cứ cán nhẹ nhàng, rồi nếu mà mình thấy nó co giãn thì mình dùng tay mình mình kéo, mình đập nó tí xíu. Diễm có lưu ý là cái bột này nó sẽ hơi khô và nó chắc tí xíu, tại vì nếu mà nó mềm, nó dẻo quá thì khi mà mình tạo hình nó dễ dính lại với nhau. Như Diễm có nói đó thì mỗi miếng nó bằng một cái ngón tay út, hoặc là nếu mà mình cân á, thì nó dao động từ 6 cho tới 8 gram thì Diễm thấy vừa. Cái này á, thì nhiều, vì vậy mình cứ cắt mình nhắm thôi ha. Cắt đều từng miếng. Và mình hãy cắt và mình chia bột hết, rồi mình hãy mang mình tạo hình nha. Khi mà bột cắt xong á, Diễm thấy mình nên lấy một cái khăn ẩm thôi chứ không phải thiệt là ướt, mình đậy lên tránh cho bột nó bị khô, nhất là những nơi không khí khô như là nơi Diễm đang ở nè. Đó, mình thấy cái ngón tay của Diễm ha, là nó cũng cỡ khoảng đó. Như vậy thì mình làm cái bánh á, mình ăn rất là vừa vặn và nó giòn lắm. Đó, Diễm lấy một cái khăn ẩm, Diễm đậy lại. Nếu mà mình thấy cái bột nó mềm quá thì mình có thể mở ra nha. Tại vì á, như Diễm nói, nếu mà bột mềm quá khi mà mình tạo hình nó sẽ bị dính lại đó. Lấy miếng bột ra mặt phẳng và mình dùng hai cái lòng bàn tay đó, mình xe cho cái miếng bột nó dài ra. Thì cái độ dài á, Diễm thấy nó từ 35 cho tới 40 cm. Tại vì khi mà mình để yên á, bột nó sẽ co lại tí xíu, như vậy là vừa đủ. Sau khi xe bột xong, mình sẽ gấp đôi cái miếng bột lại như vậy. Rồi mình dùng hai lòng bàn tay, mình đẩy ngược chiều với nhau để cho bột nó có một cái độ xoắn. Như vậy. Rồi mình cầm miếng bột lên, mình quấn nó lại với nhau. Rồi mình lấy một đầu đó, mình nhét vào. Vậy là mình đã tạo hình xong. Mình cứ coi Diễm làm ha, nhiều khi nói rất là khó hiểu. Cái này mình tạo giống như là cái dây thừng đó, vì vậy cái bánh này nó còn có tên là bánh quấn thừng. Cách tạo hình này á, thì anh Phi Hùng chia sẻ cho Diễm, còn khi mà Diễm làm á, Diễm thấy có thêm một cách nữa cũng dễ. Mình có thể xem mình làm, mình chọn cái cách nào phù hợp nha. Sau khi xe dài xong á, thì mình sẽ túm lại như vậy, rồi mình quấn. Mình đếm khoảng từ 8 cho tới 10 lần á. Rồi sau đó mình cũng quấn y như là cái cách đầu tiên. Khi mà mình xe bột cho nó dài ra, nếu mà mình thấy nó trơn tuột quá là cái miếng bột nó khô đó, mình có thể thấm tay mình một tí xíu nước cho cái tay mình ẩm á, thì mình xe ra rất là dễ dàng. Vậy là Diễm đã xe xong bánh rồi. Không có canh nhưng mà khi mà làm xong Diễm đếm đúng là 100 cái luôn á. Bây giờ mình mang bánh mình đi chiên liền luôn. Dầu á, thì Diễm dùng dầu hoa hướng dương nha. Và nếu mà mình có cái cây đo nhiệt độ đó mình nên dùng. Cái nhiệt độ chiên của dầu Diễm thấy tốt nhất là từ 160 độ C cho tới 180 độ C. Bếp Diễm có 9 số thì khi dầu nóng đủ Diễm cứ để số 7 và Diễm chiên. Do bánh nhỏ đó vì vậy mình chiên rất là nhanh. Và trước khi chiên thì mình cầm bánh lên và mình sẽ kéo nhẹ bánh ra ha. Như vậy để giúp cho bánh nó được nở tốt hơn. Tùy cái chảo dầu to hay nhỏ đó. Cái chảo này thì Diễm thấy mình chiên từ 10 cho tới 15 cái là vừa. Mình cần đủ chỗ ha, cho cái bánh nó được nở tốt. Bánh mình làm đúng là khi mình cho vào dầu mình chiên nó sẽ nở ít nhất phải gấp 3 lần nha. Nở phồng lên luôn á. Và khi mà mình thấy bánh bắt đầu nó hơi vàng là nó sẽ co lại chút xíu. Với kích thước của miếng bột như Diễm chia sẻ đó thì mình chiên trong vòng khoảng từ 1,5 phút cho tới 2 phút là bánh vàng. Để cho bánh giòn thiệt là lâu thì mình sẽ chiên 2 lần. Vì vậy cái lần đầu tiên này mình chỉ chiên cho bánh nó nở phồng lên và nó chuyển sang cái màu vàng nhạt là được. Khi mà cho bánh vào hết rồi và bánh nở lên như vậy thì mình đảo đều ha, cho nó được vàng đều. Diễm làm thử và Diễm cũng có chiên thử thì Diễm thấy mình chiên cho nó vàng đúng chuẩn thì cái bánh đó mình để sang ngày nó vẫn giòn rụm luôn, giòn mà giòn tan trong miệng nó rất là ngon. Đó, khi mình thấy vàng như vậy thì mình vớt ra nha. Và Diễm sẽ chiên hết một lượt 100 cái luôn. Lúc này mình cầm cái bánh lên, mình thấy nó rất là nhẹ và xốp, nhưng mà nó chưa có giòn đâu nha. Mình chiên thêm một lần nữa thì nó mới giòn rụm, giòn tan luôn. Cái nhiệt độ dầu để chiên lần 2 thì cũng như vậy, từ 160 cho tới 180 độ C. Và mình có thể chiên 10 cho tới 15 cái ha.
Thời gian thì Diễm thấy cũng khoảng 1,5 phút cho tới 2 phút. Và lúc này mình chiên cho nó vàng thì như Diễm nói nó sẽ giòn được rất là lâu. Khi mà mình thấy bánh nó vàng như vậy thì mình vớt ra ha. Khi mà mình vớt ra rồi thì nó sẽ vàng thêm chút nữa. Vì vậy nếu mà mình chiên kỹ quá thì cái bánh nó màu nâu cũng không có đẹp. Đây là 100 cái bánh mà Diễm đã chiên được 2 lần. Lúc này là giòn rụm luôn á. Diễm cho Vitu của Diễm ăn thử thì nó nói cái này mà mình chấm với lại sô-cô-la cũng ngon lắm luôn. Bây giờ mình mang bánh đi ngào đường thì tùy mình có cái chảo to hay nhỏ. Cái chảo của Diễm nhỏ, vì vậy Diễm phải chia ra Diễm ngào 2 lần. Diễm cho vào đây 150g đường. Nếu mà mình có cái chảo to thì mình làm một lượt là 300g. Nước là 50ml nha. Rồi mình nấu cho đường tan. Mình có thể để lửa lớn hoặc là lửa trung bình đều được. Nhưng mà lửa lớn thì mình phải làm nhanh tay ha. Như vậy thì khi mà mình tẩm đường cái đường nó mới phủ đều vô cái bánh. Khi mà mình thấy đường nó tan hết và nó sôi lên như vậy thì mình đợi cho cái nước đường nó chuyển sang cái màu trong, mình mới cho bánh vào. Nếu mà mình cho bánh vào sớm quá cũng dễ làm bánh nó bị mềm. Đó, cái này là 50 cái ha, là Diễm cho 150g đường và 50ml nước. Đó, mình thấy đường rất là trong. Cho vào thì mình đảo thiệt là nhanh ha, cho đường nó thấm và nó phủ đều hết cái bánh. Nếu mà mình thích lúc này mình cũng có thể cho thêm mè rang vàng vào rất là thơm. Mình đảo cho tới khi mà mình thấy đường nó kết tinh là được. Nó chuyển sang màu trắng bột á. Đó là như vậy. Thì mình nhắc khỏi bếp nha. Để cho bánh thơm hơn thì Diễm cho thêm đường vani. 50 cái thì Diễm cho 2 muỗng cà phê. Hoặc là 1 muỗng cà phê đường vani và 1 muỗng cà phê bột quế cũng rất là ngon luôn. Mình trộn lên cho đều. Vậy là mình đã làm xong cái món bánh dầu cháo quẩy giòn này rồi. Bánh lúc này khi mà mình ăn nó chưa có giòn tan đâu. Mình đợi cho nó nguội tí xíu, lúc đó rất là ngon. Đây là 3 cái bánh mà Diễm chiên giống như là chiên dừa tới, chiên hơi vàng và chiên thiệt là vàng. Thì Diễm thấy cái bánh mà mình chiên thiệt là vàng nó giòn, mình nghe nè. Đó, mình bẻ ra ha, giòn lắm. Và khi mà mình ăn mình thấy nó giòn tan chứ không phải kiểu là nó cứng. Cái bánh này đúng chuẩn phải là như vậy nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được bánh thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.